Đây là chương hồi hướng từ luận Nhập Bồ Tát Hạnh của Ngài Shantideva. Đến đây tôi đã viết xong luận Nhập Bồ Tát Hạnh. Và tôi nguyện với lòng nhân từ này, mọi chúng sinh có thể áp dụng lối sống này. Nhờ vào sức mạnh của việc tốt lành này, nguyện cho mỗi một chúng sinh đang bệnh tật hoặc đau khổ về thân hoặc tâm, ở bất cứ nơi nào trong vũ trụ này, đều được đưa tới đại dương hạnh phúc. Và miễn là khi nào họ còn trôi lăn trong vòng luân hồi đau khổ, nguyện cho họ không bao giờ mất đi niềm hạnh phúc này. Nguyện cho mỗi một chúng sinh một ngày nào đó đạt được niềm hạnh phúc hơn tất cả và duy trì như vậy, không bao giờ kết thúc. Tôi không biết có bao nhiêu cõi địa ngục ẩn hình trong thế giới này, nhưng nhờ năng lực này, nguyện mỗi một chúng sinh đang bị kẹt trong địa ngục tìm được hỷ lạc trong hỷ lạc của thiên đường hỷ lạc. Nguyện cho những ai đang bị lạnh cứng trong địa ngục băng lạnh được bao phủ trong sự ấm áp. Nguyện cho những cơn mưa nhẹ nhàng bất tận giáng xuống từ những đám mây Bồ Tát bao la, làm mát dịu được cơn đau rát của chúng sinh sống trong hỏa ngục. Nguyện cho rừng lá bằng dao rơi xuống chúng sinh sống tại đó, biến thành rừng cây râm mát dễ chịu. Nguyện cho những dao nhọn của những cái cây sắc nhọn như dao mát biến thành lộc chồi của cây ước nguyện. Nguyện cho từ những hang động địa ngục đột nhiên vang lên những tiếng hót ngọt ngào của chim bồ câu và chim họa mi, chim sẻ đỏ, chim thiên nga duyên dáng cùng đủ loại chim muôn tắm mình trong nước thơm mát, phun lên ngay khi đó, được bao phủ với hoa sen, với hương thơm ngát tràn ngập không gian. Nguyện cho địa ngục lửa đốt biến thành đống châu báu quý giá và nền sắt nóng trở thành nền của thế giới mới, lấp lánh trong ánh sáng pha lê. Nguyện cho những ngọn núi va vào nhau, nghiền nát đám đông những người bất lực, biến thành điện thờ của thiên đường, với vô số chư Phật tràn đầy hạnh phúc. Trong khi tôi phát nguyện này, nguyện cho thế lực tồi tệ bẩn thỉu và đá lửa, những con dao, những ngọn thương đều biến thành cơn mưa hoa thơm mát êm ái. Và trong những địa ngục giận dữ, nơi con người chộp lấy đá và gậy để đánh chém nhau, nguyện cho họ với những cánh tay đầy những cánh hoa, vui cười và tung hoa cho nhau. Tôi gửi đi năng lực tuyệt vời của thiện nghiệp mà tôi đã làm cho chúng sinh đang ngụp lặn trong sông mà không thể vượt qua được, bị bao phủ bởi lửa địa ngục đó, với tất cả da thịt bị xé toạc ra khỏi cơ thể họ, những khúc xương lòi ra như màu trắng lấp lánh của tuyết vừa rơi. Nguyện cho năng lực này phục hồi cơ thể họ thành hình tướng của những thiên thần siêu phàm. Và rồi, nguyện cho các chúng sinh trong địa ngục dừng lại, đột nhiên tự hỏi chính mình, tại sao giờ đây những cai ngục của Diêm Vương cùng bầy quả hung ác của ông ấy và những con chim săn mồi, tại sao chúng lại bỏ chạy? Năng lực thần kỳ nào đã biến đêm tối của địa ngục thành ngày hoàng kim và gửi cho chúng ta hạnh phúc này, sức mạnh này và niềm hân hoan này? Ai có thể có được năng lực như vậy? Và nguyện cho họ ngước mắt lên và nhìn bầu trời xanh và ngự trên đó người cầm kim cương trên tay. Và rồi nguyện cho niềm hỷ lạc lan tỏa trong tim họ mạnh đến nỗi làm cho họ xa lìa mọi lỗi lầm đã phạm. Và rồi họ có thể vươn lên và tung bay với Đức Phật này.
Nguyện cho một cơn mưa những cánh hoa đáng yêu hòa với dòng nước thơm mát giáng xuống thành một bài hát và dập tắt những ngọn lửa của những đám cháy đang cháy trong địa ngục. Nguyện cho những chúng sinh ở đó nhìn thấy được cảnh này và đột nhiên vượt thoát ra nhờ niềm hạnh phúc. Và sau đó, nguyện cho họ tự nghĩ, ai có thể làm được điều này? Và nguyện cho họ quay lại và nhìn thấy phía trước, người cầm hoa sen trên tay. Và sau đó, nguyện cho các chúng sinh địa ngục nghe thấy một giọng nói gọi cho họ và nói rằng, các bạn ơi, hãy mau đến đây. Bây giờ đã đến lúc hãy lánh xa, rời xa sợ hãi, hãy đến bên ta, đến với người có năng lực làm tan biến nỗi thống khổ và đem niềm hỷ lạc đến cho các bạn. Và khi họ đưa mắt nhìn tới Ngài Gentle Voice, nguyện cho mỗi một chúng sinh khốn khổ ở đó cất tiếng hát vang lên bài hát, một bài hát vang vọng xuyên suốt các địa ngục, một bài hát rằng Ngài là Bồ Tát, người bảo vệ mỗi một chúng sinh, được giải thoát bằng tình yêu của Ngài dành cho họ. Ngài là vị thánh tuổi xuân, với suối tóc chảy dài, thân thể tỏa sáng rực rỡ. Làm thế nào mà Ngài có thể đến với chúng con và xóa tan nỗi sợ hãi ở nơi này? Phải chăng Ngài không là Ngài dành cho 1.000 vị thần sẽ chạy tới, để chạm đến vương miện của họ vào bàn chân hoa sen của Ngài? Phải chăng Ngài với đôi mắt long lanh ướt đẫm lệ đại bi dành cho chúng con? Phải chăng Ngài đang rải liên tục những cánh hoa? Giờ đây hãy nhìn Ngài ấy, được bao quanh bởi những cung điện tràn đầy các chư thiên, hát lên những lời tán dương của họ. Và vì vậy, nguyện cho khi nguy khó, nhờ năng lực của lòng từ ái mà tôi đã làm, mỗi chúng sinh đau khổ trong địa ngục, nay được bao phủ trong niềm hạnh phúc, đứng dán mắt nhìn lên những đám mây, tụ lại phía trên đầu, ứng hiện các vị Bồ Tát, người có tên là Đức Phổ Hiền, và những phần còn lại được hoàn toàn phô bày trong ánh sáng, gửi xuống cho họ những cơn mưa, ban niềm hỷ lạc, cơn mưa êm ái mát mẻ, cơn mưa của hương thơm tuyệt hảo nhất. Và do năng lực này, nguyện cho mỗi chúng sinh trong cõi súc sinh được thoát khỏi nỗi kinh hoàng của việc ăn thịt lẫn nhau. Nguyện cho những quỷ đói sẽ tận hưởng một cuộc sống bình an và sung túc, giống như những con người ở hòn đảo Haunting Voice. Nguyện cho một dòng sữa chảy xuống từ bàn tay của vua sức mạnh, bậc giác ngộ, người với đôi mắt yêu thương. Và nguyện cho sữa này làm no lòng các linh hồn đói khát, nhẹ nhàng gột rửa họ, mang lại cho họ sự thoải mái và tươi mát. Và do năng lực này, nguyện cho người mù được sáng mắt và nhìn thấy vẻ đẹp. Nguyện cho người điếc có thể nghe được những âm thanh của bài hát. Nguyện cho mỗi phụ nữ mang thai sinh con đều như là Maja, người mẹ thiên thần của Đức Phật, đã sinh ra ngày ấy mà không phải chịu chút đau đớn nào. Nguyện cho người không đủ áo quần, đột nhiên có được quần áo mặc. Nguyện cho người đói khát lập tức được thức ăn. Nguyện cho người khổ sở do khát nước được uống nước ngon mát và những đồ uống ngon lành khác. Nguyện cho mỗi người nghèo khó có thể tìm được toàn bộ số tiền họ cần. Nguyện cho những người đau buồn được an ủi. Nguyện cho người đã mất hy vọng tìm thấy hy vọng một lần nữa và bảo đảm rằng hy vọng này sẽ không bao giờ rời khỏi họ. Nguyện cho mỗi một chúng sinh đang bị bệnh trên toàn vũ trụ này đột nhiên được hoàn toàn chữa lành. Nguyện cho mọi loại tật bệnh trên thế gian ngay bây giờ sẽ vĩnh viễn biến mất. Nguyện cho mọi chúng sinh với bất kỳ sợ hãi nào sẽ được tức thì được giải thoát. Nguyện cho người bị tù ngục được phóng thích. Nguyện cho người tinh thần đang suy sụp tìm lại được sức mạnh. Tất cả chúng ta sống như gia đình, trong sự hòa hợp với nhau. Nguyện cho mọi người đang trên đường đến bất cứ nơi nào đều được an toàn và thoải mái, dù bây giờ họ đang ở đâu. Và nguyện cho họ không gặp chút rắc rối nào phát sinh ở cuối cuộc hành trình, từ khi họ rời gia đình đi tìm điều họ muốn. Nguyện cho những ai đã rời khỏi vùng đất khô cằn bằng thuyền hoặc con tàu hoàn thành được tất cả những điều họ dự định. Nguyện cho họ vượt qua được những nguy hiểm của biển cả và được an toàn trở về nhà
trong vòng tay của bạn bè và gia đình. Nguyện cho những ai đi sa mạc hoang vắng, hoặc đi sai đường, hoặc lang thang bị lạc, sẽ đột nhiên gặp được bạn đồng hành mới và tìm ra đường dễ dàng, không mệt mỏi, cũng không gặp phải chút nguy hiểm nào như trộm cướp hay dã thú. Nguyện cho các bậc thiên thần linh thiêng sẽ đến và bảo vệ tất cả những ai đang sống trong sợ hãi, không có nơi để tới, không có đường để theo, trẻ nhỏ, người già, những người không ai giúp đỡ, những người không ngủ được, những người bị hoạn nạn và những ai điên loạn. Nguyện cho họ trải qua mỗi kiếp sống mà họ vẫn phải sống, được tự do khỏi mỗi chướng ngại, ảnh hưởng tới một đời sống tâm linh. Nguyện cho họ tìm thấy được đức tin vững chắc, trí tuệ và khả năng yêu thương trọn vẹn. Nguyện cho nhu cầu vật chất của họ được thỏa mãn. Nguyện cho họ trải qua những cuộc sống tốt đẹp. Nguyện cho họ luôn có mọi thứ cần thiết để sống, mãi mãi, không giây phút nào ngừng lại, như thể họ sở hữu kho báu của bầu trời kỳ diệu. Nguyện cho họ chung sống không bao giờ cãi vã, không bao giờ tổn thương nhau, tận hưởng thay vì sống thoải mái như họ chọn. Nguyện cho mỗi một người nhỏ bé hay nhút nhát, người không có sự tự tin, trở nên mạnh mẽ và tràn đầy ân phước. Nguyện cho những người đã sống một cuộc sống thiếu thốn và phải chịu đựng từ nó, sẽ phục hồi thể chất với sức khỏe dồi dào. Nguyện cho tất cả những ai đang sống trong xã hội mà không được đối xử đúng đắn sẽ được chuyển đổi và mãi mãi có được chỗ đứng lý tưởng. Nguyện cho những ai đang bị xem thường sẽ được tôn trọng và những bạn bè kiêu ngạo của họ sẽ phải khiêm cung. Và bởi lòng từ ái mà tôi đã làm này, nguyện cho mỗi một chúng sinh đau khổ sẽ từ bỏ mỗi một suy nghĩ, lời nói hay hành động sai trái, và luôn giữ những suy nghĩ, những lời nói và những hành động đạo đức. Nguyện cho những chúng sinh này không bao giờ ngừng nỗ lực để đạt đến mục tiêu tối thượng cho chúng sinh, và nguyện cho trái tim của họ sẽ bị cuốn trôi theo dòng chảy của cách cư xử yêu thương. Nguyện cho họ từ bỏ mọi loại hành vi đen tối và được chăm lo bởi các bậc hiền thánh. Nguyện cho mỗi người được tận hưởng một cuộc sống lâu dài vô tận, sống mãi mãi như vậy trong hỷ lạc thường hằng, đến nỗi ngay cả từ chết cũng không bao giờ được nghe nói đến nữa. Nguyện cho mọi nơi chốn hiện hữu trong mỗi thế giới này tức khắc hóa thành những khu vườn thanh nhã, đầy những cây như ý, và nguyện cho các đấng giác ngộ cùng với những người con gái và con trai của các ngài bước đi giữa rừng cây, ca vang lên những bài pháp ngọt ngào. Và ở mỗi nơi đây, nguyện cho chính ngay nền móng của trái đất này được biến đổi từ những hòn đá sắc nhọn trở thành mặt đất ngọc lưu ly của thiên đường, mịn màng và mềm mại như lòng bàn tay để dạo bước trên đó. Và như bảo châu trang hoàng trên cùng nền đất, nguyện cho tất cả thế giới bí mật hiện hữu với những điều tốt đẹp bên trong sẽ tồn tại ở trên đỉnh những vùng đất mới, đông đúc những thiên thần chiến binh. Và cũng thế, nguyện cho tất cả những người còn sống và hít thở sẽ nghe được tiếng chim hót, tiếng gió thổi qua cành cây, thấy ánh sáng mặt trời và chính bầu trời, hát vang lời ca hân hoan bất tận của những bài pháp nhiệm màu. Và bất cứ nơi nào họ đến, nguyện cho họ luôn gặp được những đấng giác ngộ, và con cái của các ngài nỗ lực đạt giác ngộ. Nguyện cho họ sẽ tôn vinh những La Ma, bậc tối cao trong nhân loại, bằng sự cúng dường dồi dào bất tận. Nguyện cho các vị Phật trên bầu trời gửi xuống những cơn mưa đúng lúc để mang lại những vụ mùa bội thu. Nguyện cho tất cả những chính phủ đang hiện diện đưa ra các quyết định của họ dựa vào những giáo pháp, và do đó làm cho cả thế giới thịnh vượng hơn. Nguyện cho mỗi một loại thuốc xuất hiện sẽ có sức mạnh để chữa lành. Nguyện cho những từ bí mật sẽ lấp đầy những hy vọng. Nguyện cho tâm trí của các chúng ma và linh hồn bệnh tật đại loại như thế sẽ hồi phục bởi những suy nghĩ của lòng từ bi. Nguyện cho chúng sinh không bao giờ còn cảm thấy một nỗi đau riêng lẻ nào nữa. Nguyện cho họ không bao giờ cảm thấy sợ hãi, không bao giờ bị tổn thương bởi người khác, không bao giờ không hạnh phúc nữa. Nguyện cho những nơi học tập tâm linh phát triển mạnh, với đầy đủ những người đọc và hát vang những quyển sách thiêng liêng.
Nguyện cho cộng đồng những người thực hành tâm linh luôn luôn sống trong sự hòa thuận và nguyện họ có thể đạt được những mục tiêu cao cả cho việc họ sống cùng nhau. Nguyện cho tất cả những ai đã từng nhận những giới nguyện của một nhà sư sẽ tiến tới việc làm chủ nghệ thuật sống thanh tịnh, loại bỏ mọi phiền nhiễu, dần hoàn thiện tâm của họ, học được thiền định hoàn hảo. Nguyện cho những nữ tu sĩ mãi mãi tìm được sự hỗ trợ cho những nhu cầu vật chất của họ và sống những cuộc đời không có cạnh tranh hoặc bất kỳ mối đe dọa bên ngoài nào. Nguyện cho những ai từng xuất gia sẽ làm chủ chính mình một cách hoàn hảo trong chuẩn mực về đạo đức của họ, và nguyện cho bất kỳ những người đã từng phá đi những chuẩn mực này sẽ hối hận những gì họ đã làm và luôn luôn thực hành để làm sạch nghiệp. Nguyện cho họ sau này được sinh vào cõi cao hơn và trong cuộc sống mới của họ sẽ không bao giờ nhìn thấy kỷ luật tâm linh của họ thất bại một lần nữa. Nguyện cho mỗi nhà hiền triết, người mà sống trong thế giới này sẽ tìm thấy niềm vinh dự cho họ và luôn luôn được cúng dường thức ăn và các nhu cầu khác mà họ yêu cầu. Nguyện cho họ luôn luôn gìn giữ trái tim của họ được tinh khiết và nguyện cho họ được vang danh khắp nơi trên toàn thế giới. Nguyện cho không ai trong số những người này một lần nữa trải qua những nỗi đau của các cõi thấp hơn bằng sức mạnh vượt ra ngoài sức mạnh của các vị thánh. Nguyện cho họ nhanh chóng đạt được trạng thái của đấng giác ngộ hoàn toàn mà không chút khó khăn. Nguyện cho mỗi chúng sinh đau khổ ở đó sẽ cúng dường lặp đi lặp lại cho mọi đấng giác ngộ. Và nguyện cho các đấng giác ngộ sẽ tận hưởng mãi mãi những gì chúng tôi đã cúng dường cho họ trong làn sóng vô hạn của hạnh phúc. Nguyện cho mỗi kế hoạch bên trong trái tim của mỗi Bồ Tát là để giúp đỡ cho mọi chúng sinh thành sự thật. Nguyện cho tất cả mọi người nhận được mọi điều mà các đấng giác ngộ đang che chở cho chúng ta, đang suy nghĩ cho chúng ta có được. Nguyện cho những người theo những con đường thấp hơn của việc tự giác ngộ và những người được nghe mà giác ngộ đạt được hạnh phúc họ tìm kiếm. Và nguyện cho chúng ta, thông qua lòng tốt của Ngài Gentle Voice, sẽ nhớ tới kiếp này qua kiếp khác, chúng ta là ai và những gì chúng ta thực hành, từ chối lối sống trần tục lặp đi lặp lại, cho đến ngày chúng ta đạt được mức gọi là niềm vui mãnh liệt. Nguyện cho chúng ta đạt được các khả năng bí truyền để sống ngay cả khi thiếu thốn thực phẩm nhất, sẽ càng ngày càng mạnh mẽ và khỏe mạnh hơn. Trong tất cả kiếp sống của chúng ta, nguyện cho chúng ta nhận được sự giàu có của việc học để sống trong nơi tĩnh mịch với chẳng gì hơn là những nhu cầu cơ bản nhất. Và khi bất cứ ai từng chờ đợi để gặp Ngài hay hỏi Ngài thậm chí là một câu hỏi nhỏ, nguyện cho các tấm vải the che mắt họ được xé đi để mà các đấng bảo vệ cao, Ngài Gentle Voice, ngay lập tức xuất hiện. Chúng ta đang làm việc để đạt được những mục tiêu của tất cả các chúng sinh sống ở mọi nơi của vũ trụ này. Và như vậy, bằng sức mạnh này, nguyện cho chúng ta có thể học hỏi để làm mỗi một điều trong những điều mà Ngài Gentle Voice có thể làm được. Và nguyện cho chúng ta quyết định rằng chúng ta sẽ ở lại để làm việc, để làm sạch sự đau khổ của tất cả chúng sinh. Cho đến ngày cuối cùng của vũ trụ này, cho đến khi những sinh vật đau khổ cuối cùng được thay đổi. Nguyện cho mỗi một đau khổ đến với bất kỳ một chúng sinh nào sẽ nở lên tôi bây giờ thay cho họ. Nguyện cho các chư vị Bồ Tát sẽ tiến về phía trước và lan tỏa ra khắp tất cả các thế giới để làm việc cho hạnh phúc của tất cả. Những lời dạy của các đấng giác ngộ là diệu dược có thể chữa lành căn bệnh hiểm nghèo của tất cả các loài chúng sinh. Những lời dạy là nguồn gốc tối hậu của mỗi dạng của hạnh phúc. Và vì vậy, bởi năng lực này, nguyện cho những lời dạy này vẫn tồn tại lâu dài trên hành tinh này với tất cả sự hỗ trợ họ yêu cầu và tất cả sự tôn trọng họ xứng đáng. Và cuối cùng tôi quỳ xuống bên Ngài, người có một giọng nói nhẹ nhàng, người đủ tử tế để dạy cho tôi những con đường của đức hạnh. Vì vậy, lần cuối tôi quỳ xuống bên Ngài, người đã đủ tốt bụng để nâng đỡ tôi từ thời thơ ấu. Tôi cúi lại Ngài, người hướng dẫn tâm linh của tôi.